Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem một cái tính năng mới sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13.2. Đó chính là các trang bị dành cho các vị sĩ quan của chúng ta. Đây là một trong số những tính năng rất mới mà nhà phát hành đã giới thiệu ở trong phần offline ở Hồ Chí Minh vừa qua. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm và xem trước những cái thông tin về cái tính năng này, xem nó sẽ thay đổi cuộc chơi ở trong trò chơi game Warpath này như thế nào nhé. Và trước khi mà đi vào phần chi tiết của cái nội dung video thì cũng đừng quên để lại cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Và các bạn cũng có thể để lại một phần bình luận về cảm nhận của các bạn như thế nào về tính năng mới này, nó sẽ ảnh hưởng như thế nào về meta của trò chơi. Còn bây giờ, let's go! Rồi, khi chúng ta update lên phiên bản 13.2 thì trong giao diện của các sĩ quan chúng ta sẽ có thêm hai cái nút nữa. Một là nút để chúng ta truy cập đến một nhà máy sản xuất hoặc là chế tạo ra các trang bị dành cho các sĩ quan. Và một ô là để chúng ta trang bị các linh kiện đó, các vật phẩm đó cho những sĩ quan mà mình sẽ sử dụng ở trên chiến trường. Ngoài ra chúng ta cũng sẽ có một cái lối tắt ở ngay cái quầy rượu. Khi mà chúng ta bấm vào cái tòa nhà này, nó sẽ hiện ra thêm một cái nút nữa để chúng ta có thể vào được cái kho hàng, nơi mà chúng ta có thể triệu hồi ra các mảnh ghép cũng như các vật phẩm là các cái linh kiện, các trang bị dành cho các sĩ quan của mình. Ở trong giao diện này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở bên tay trái chúng ta có một cái ô thùng hàng để lựa chọn. Và mình đoán là sau này tương lai nhà phát hành sẽ có những cái ô tiếp theo để hoạt động cho các sự kiện nhất định. Cái này nó cũng giống như các cái nhà mà để chúng ta tìm ra các thẻ chiến thuật. Nó cũng có thẻ thường và các cái thẻ trong đợt sự kiện. Ở bên tay trái, ở bên tay phải chúng ta sẽ có ba cái nút. Một là nút wishlist, tức là chúng ta sẽ đưa những cái món đồ, những cái linh kiện vào trong danh sách mong muốn. Thì cái danh sách mong muốn đấy nó sẽ giúp đẩy cái tỷ lệ để các bạn có thể tìm được các món đồ nó cao hơn. Ví dụ như ở đây, tổng cộng chúng ta có tất cả là 8 cái món đồ có màu vàng là Legendary. 8 cái món đồ. Mỗi một món đồ sẽ có các hiệu ứng, các cái dòng để cộng thêm cho sĩ quan của chúng ta. Thì mình sẽ đi vào các hiệu ứng này cụ thể sau. Đó, thì cái wishlist này sẽ là cái nơi mà để chúng ta lựa chọn những món đồ chính. Thì từ đó tỷ lệ tìm kiếm nó sẽ cao hơn so với những cái món đồ bình thường khác. Rồi chúng ta cũng có một cái nút là để mua các gói hàng sẽ phục vụ chính ở trong cái tòa nhà này. Thì các bạn sẽ thấy cái gói 100 đô la cho chúng ta 45 cái chìa khóa linh kiện, chìa khóa đồ đạc để chúng ta có thể tìm. Và một cái nữa là phần thưởng. Đấy, thì ở đây nó liêm yết sẵn cho chúng ta những cái tỷ lệ để các bạn có thể tìm kiếm được những phần thưởng. 6% dành cho Legendary, 23,2% dành cho món đồ cấp độ cực phẩm và 70,8% là dành cho những món đồ khác. Thì trong cái Legendary này thì chỉ có 0,08% là dành cho những món đồ đã hoàn thiện. Còn lại thì chúng ta sẽ tìm kiếm được các mảnh ghép của nó với tỷ lệ tương ứng. Đấy. Ok, còn những món đồ khác là sẽ là những cái thứ như thế này. Rất là cùi bắp. Rồi, để mở được cái thùng hàng này chúng ta sẽ cần có một cái vật phẩm gọi là chìa khóa. Cái chìa khóa này thì chúng ta có thể mua với giá là 36.000 cho 10 chìa khóa. Và tối đa chúng ta có thể mua được 100 chìa khóa, tương đương với 360.000 vàng. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể hoàn thành các nhiệm vụ hàng ngày ở mốc 120 điểm sẽ nhận được thêm một cái chìa khóa và ba cái gói hàng, hai cái gói hàng và một cái là chúng ta sẽ mua trong các cửa hàng VIP. Thì mình sẽ cho các bạn xem sau. Đây, xem làm nhiệm vụ hàng ngày. Đấy. Ở góc độ này chúng ta sẽ có thực thêm một cái chìa khóa này. Đó. Và các gói hàng này. Đây nhá. Gói hàng này
với giá là 2,99 đô la, nó sẽ cho chúng ta 3 cái thùng hàng. Và khi các bạn mở, nó sẽ có cơ hội nhận được các mảnh ghép của các trang bị dành cho sĩ quan. Đấy. Đó. Chúng ta cũng có thể lựa chọn cái bộ vật phẩm mà mình sẽ mở ra, sẽ là lựa chọn một trong 4 cái ở trong này. Thì cái này nó khá giống với cái việc chúng ta lựa chọn tượng của các sĩ quan trong giai đoạn khởi đầu ấy. Với giá là 3 đô la cho một ngày. Mỗi ngày nó sẽ refresh lại cái kho hàng này để các bạn có thể tìm kiếm. Và cuối cùng là cái phần thưởng này, cái gói hàng này, 100 đô la cho 45 cái gói, 45 cái chìa khóa. Rồi, shop VIP thì chúng ta sẽ có ở cấp độ VIP 20 thì phải. Đấy, nó sẽ cho chúng ta cái này là cái mảnh ghép mua trực tiếp luôn để có thể là ghép được các vật phẩm này. Hoặc là chìa khóa sẽ rơi. Chìa khóa, mình sẽ đi tìm cái chìa khóa xem nó nằm ở chỗ nào. Hy vọng là nó sẽ rẻ hơn, rẻ một chút để chúng ta có thể mua được chứ nhỉ. Đấy. Nhưng mà mình chưa tìm thấy nó ở chỗ nào. À đây. Đấy, 900 vàng cho một cái chìa, và tối đa chúng ta có thể mua được 10 chìa, tương ứng với 9.000 vàng, rẻ hơn khoảng 75%. Đấy là một cái này. Như vậy là chúng ta sẽ phải mua nó ở trong cửa hàng VIP với phần chiết khấu nó như vậy thôi. Hết rồi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ demo cho các bạn mà mua thử 36.000 vàng đầu tiên được 10 vé. Lần đầu tiên mở đây là được một cái vật phẩm này, có khả năng tăng cường hóa của đòn tấn công thường của quân đội và độ bền của quân đội thêm cái này. Ok. Và một ngày chúng ta có thể mở được tối đa là 2.000 lượt. Ok, đó, thế thì cái này chúng ta sẽ demo cho các bạn sau vậy. Rồi quay trở lại với cái danh sách của các vật phẩm, các cái trang bị sẽ được trang đeo cho các sĩ quan. Cụ thể chi tiết hơn, chúng ta sẽ có 2 loại màu, một màu là Legendary và một màu là cấp độ Epic. Chỉ có 2 loại vật phẩm này thôi, nhưng mỗi một loại vật phẩm sẽ có thế hệ của đồ đạc, thế hệ của cái trang bị này. Ví dụ như các bạn đang được nhìn thấy ở đây là cái trang bị này sẽ có thế hệ thứ 1. Như vậy là trong tương lai nó sẽ xuất hiện những món đồ trang bị của thế hệ thứ 2, những món đồ của thế hệ thứ 3, thứ 4, thứ 5. Nó cũng giống như việc các sĩ quan thế hệ số 1, thế hệ số 2 và thế hệ số 3 vân vân. Đến bây giờ là đang sẽ có sĩ quan thế hệ thứ 5. Đó, thì mình đoán là trong tương lai cái trang bị dành cho sĩ quan nó cũng sẽ có cái thế hệ như thế. Rồi, mỗi một trang bị nó sẽ có các thuộc tính giống như phần sĩ quan của chúng ta, là ví dụ như cái trang bị này sẽ được triển khai cho các đơn vị và pháo binh và có khả năng tấn công. Trang bị này sẽ là dành cho các đơn vị xe tăng cũng có khả năng tấn công. Đây là dành cho các đơn vị mặt đất có khả năng tấn công này, và đây cũng là dành cho các đơn vị mặt đất có khả năng phòng thủ. Đó. Thế thì chúng ta sẽ cùng xem một lượt các cái trang bị này nhé. Đầu tiên là dành cho pháo binh. Đây là một cái trang bị có khả năng tăng cường tỷ lệ chí mạng của các kỹ năng của sĩ quan lên thêm 3%, và tăng sát thương kỹ năng sĩ quan 3%, tăng sát thương cơ bản của lính 3%. Và nếu như chúng ta sở hữu cái trang bị này, chúng ta còn có cơ hội nhận được thêm các dòng thuộc tính ẩn của bản thân trang bị nếu như mà nâng cấp được cái trang bị này lên level 5. Thì như mình đang có ở đây là chưa có cái mảnh ghép nào để có thể ghép được trang bị này. Cứ mỗi lần ghép là chúng ta sẽ lại tốn các mảnh ghép này để nâng cấp nó lên. Và chúng ta cũng có một chỉ số là hiện tại và tối đa. Tối đa ở đây là level 40. Thì ở trạng thái level 40 chúng ta thấy tăng cường tỷ lệ chí mạng của kỹ năng sĩ quan lên đến 24%, sát thương kỹ năng sĩ quan thêm 24% nữa, và sát thương của lính là 24% nữa. Đồng thời khi ở trạng thái max level như thế này, chúng ta cũng có thể tăng cường tỷ lệ tăng cường cái sát thương chí mạng của kỹ năng sĩ quan của pháo binh đó lên đến 40%, và thêm cái kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên 20% nữa. Khá là khủng khiếp các bạn ạ. Đó, từng cấp nó sẽ có được cộng như thế này. Nhìn cái màu mè này giống như các cái trò chơi game nhập vai của võ lâm truyền kỳ ngày xưa ấy nhỉ. Rồi cái đồ thứ hai là dành cho xe tăng. Cái này sẽ giảm thời gian tải đạn đi 9,5%,
tăng tỷ lệ của đòn đánh tấn công thường có tỷ lệ chí mạng lên 24% và độ bền của xe tăng đó lên đến 48%. Khiếp nhỉ. Đấy, đây là ở level 40 thì khi mà đơn vị xe tăng này tiêu diệt được một đơn vị lính của kẻ thù thì nó sẽ tăng cường sát thương lên 8% trong 8 giây, có thể cộng dồn tối đa 3 lần. Tức là nó sẽ có khả năng tăng cường lên đến 24% sát thương nữa. Quá khủng khiếp. Rồi, món đồ thứ 3 là dành cho các đơn vị mặt đất nói chung. Có khả năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên 24%, tăng cường đòn tấn công thường 24%, độ bền 48%. Khi mà triển khai cho các đơn vị, khi mà cái đơn vị đó tấn công, đấy, nó có khả năng gây ra được một lượng sát thương cho mục tiêu là với hệ số là 200. Và cái này có thể cứ diễn ra cứ mỗi 2 giây, cứ mỗi 2 lần trong 1 giây. Hiệu ứng này có thể được bắn 2 lần, tối đa 2 lần trong 1 giây. Đã nghe căng hết nhỉ. Đấy. Rồi, món đồ phòng thủ dành cho các đơn vị mặt đất. Đấy là gì? Tăng cường hỏa lực 24%, sát thương 12% và kháng sát thương 24%. Tăng cường khả năng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 40%. Cái này mà trang bị dành cho những đơn vị mà xe tăng hoặc xe tăng hạng siêu nặng hoặc bộ binh thì quá là tuyệt vời nhỉ. Rồi, đối với các đơn vị không quân, thôi mình cứ xem những cái món đồ khác đi này. Những món đồ mà epic này thì nó chỉ có 2 dòng thôi và nó không có hiệu ứng ẩn nữa, không giống như các món đồ legendary. Rồi, với mỗi một ở đây sang bên không quân này đi. Đấy, dành cho các đơn vị không quân này, sao lại thiết kế khẩu súng lục bạc này nhỉ? Đấy, ở trạng thái mắc binh thì sẽ là tăng cường hỏa lực này, tăng cường đòn tấn công thường này, độ bền này. Này dành cho máy bay ném bom cũng tốt, mà máy bay tiêm kích cũng tốt. Đấy, khi mà sĩ quan đó tấn công thì nó có khả năng làm chậm đối phương đi 20% trong 4 giây. Làm chậm. Đấy, đi kèm với sĩ quan cánh kiếm thì khá là tuyệt vời. Cái này sẽ là tăng sát thương lên 12%, tăng nghênh kích 30% và tăng độ bền 48%. Cái này nó sẽ khi mà bị tấn công thì sẽ nhận được một lớp khiên có hệ số là 500 tối đa trong 4 giây. Và cái này chỉ được kích hoạt lại mỗi 8 giây một lần. Cái này mà đi kèm với cáo bạc, nữ xà vương thì tuyệt vời. Sau lại triển khai cho các cái máy bay của Nga hoặc là của Đức, hết nước chấm luôn các bạn ạ. Đó. Rồi, tàu chiến thì sao? Tàu chiến thì chúng ta cũng sẽ có một cái tăng cường đòn tấn công thường này, sát thương kỹ năng sĩ quan này và độ bền này. Đấy, khi mà đơn vị tàu chiến tấn công thì nó có khả năng là bỏ qua, nó có khả năng gây ra cho kẻ địch một cái hiệu ứng là nứt giáp, hiệu ứng là bị nhận thêm sát thương, giảm cái khiên, độ bền khiên bởi 25%, 24% trong 8 giây. Đó. Cái này là cái gì mình sẽ phải tính tiếp. Đây, còn cái đồ này sẽ là tăng hỏa lực 24%, sát thương 12% và kháng sát thương 24%. Có thể tăng kháng sát thương của cái đơn vị lính đó lên đến 25% trong 30 giây khi mà tham gia giao tranh. Tuyệt vời. Cái này mà trang bị dành cho những đơn vị tàu chiến thiết giáp nhỉ, để tấn công một căn cứ thì thôi rồi luôn. Quá là tuyệt vời. Đó. Lưu ý là tất cả những cái món đồ chúng ta đang có trong giai đoạn đầu tiên xuất hiện là nó sẽ chỉ có thế hệ số 1 thôi. Và khả năng sau này các cái món đồ thế hệ thứ 2, thế hệ thứ 3 nó sẽ khỏe hơn rất là nhiều. Ok. Rồi, ở đây chúng ta cũng sẽ có một cái nút bấm là lên đến cái sảnh trưng bày các món đồ tốt nhất mà bạn đã từng tìm kiếm. Thì tất cả những cái món đồ tốt nhất sẽ được trưng bày ở trong cái sảnh này. Và tổng power của tất cả các món đồ này, đấy, sẽ được cộng dồn vào cái điểm chỉ số này. Và khi các bạn đạt được một cấp độ nào đó, chúng ta sẽ lại kích hoạt thêm các dòng ẩn ở đây. Căng thế nhỉ. Toàn dòng ẩn thôi các bạn ạ. Đấy. Thì ở đây chúng ta sẽ có các dòng ẩn ở cấp độ 300.000 này, 400.000 này, 600.000 này, 750.000, 900.000, 1 triệu, 1 triệu 2, 1 triệu 3, 1 triệu rưỡi, 1 triệu 6, 1 triệu 8, 1 triệu 9, 2 triệu 1, 2 triệu 2. Tất cả những cái này nó sẽ được cộng ở trong phần bonus này, sẽ liệt kê ở đây. Nó không khác gì các cái phần da căn cứ và phần da của đơn vị trong các bộ sưu tập. Như thế này thì những người chơi tiêu phí sẽ chênh lệch ngày càng nhiều so với những người chơi nông dân. Đó. Chúng ta cũng có 3 loại binh chủng, các đơn vị lục quân, các đơn vị không quân và các đơn vị hải quân sẽ được trang bị trưng bày ở chỗ này.
Quá kinh. Ok. Đấy. Rồi nâng cấp này chúng ta sẽ có cơ hội chuyển hóa những cái này. Và với những món đồ mà mình lần đầu tiên tìm kiếm thì các bạn sẽ nhận được hoàn lại 100 vàng cho những món đồ này. Càng thê. Rồi mình sẽ mở tiếp cho các bạn xem nhá. Lần 2 này. Đó. Lần 3 này. Wow. Được một món đồ Legendary. Đó. Tuyệt vời. Thêm một món nữa. Mình sẽ mở nhanh đi. Mình sẽ cố gắng mở hết 100 lượt này cho các bạn xem. Khá là tốn kém bằng vàng. Như thế này thì không rõ là trong tương lai nhà phát hành sẽ phải tạo ra nhiều sự kiện để cho chúng ta kiếm được vàng chứ nhỉ. Chứ cứ như thế này thì bao nhiêu vàng cho nó đủ đây. Hết cơ hội rồi các bạn ạ. Đó, chúng ta sẽ chỉ có thể mua trong shop VIP nữa thôi. Ok, rồi mình sẽ... Đây, như các bạn đang được nhìn thấy là mình đã tìm kiếm được 12 cái mảnh ghép của cái khiên này. Sẽ ghép nó lại. Ok. Món đồ này sẽ được nâng cấp nhưng mình đang tìm kiếm được là 23 cái mảnh. Mình sẽ nâng cấp cái này lên. Đấy, được level 5 các bạn ơi. Ôi giời ơi. Cái này cũng vậy, mình sẽ ghép nó lại này. Đấy, hết rồi. Đó. Và bây giờ mình sẽ thử trang bị những cái món đồ này dành cho các sĩ quan. Ví dụ như là chúng ta sẽ chơi cô nàng tóc đỏ này đi, tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan đi nhờ. Trang bị món đồ nào đây? Cái này xe tăng này, cái này cũng là dành cho các đơn vị mặt đất này. Đấy. Thế thôi, mình sẽ chuyển sang chơi các đơn vị xe tăng đi. Ví dụ anh chàng này. Đó, cái này có lẽ là tuyệt vời. Trang bị cái xem có hiệu ứng gì cộng thêm không nhỉ? Mỗi thế này thôi à? Đấy, bấm vào đây thôi à? Hết à? Không còn cái gì nữa à? Rồi, trong giao diện này chúng ta sẽ có cơ hội nhìn thấy cái phần linh kiện của các sĩ quan được đi kèm. Thế thôi, chứ ở bên ngoài nó cũng không có hiệu ứng gì cả các bạn ạ. Đó, như vậy là mình đã cho các bạn xem trước về cái tính năng trang bị của các sĩ quan. Và các bạn sẽ đánh giá như thế nào về tính năng này. Nó sẽ thay đổi lối chơi của chúng ta ra sao trong trò chơi game chiến thuật Warpath này. Và cảm nghĩ của các bạn như thế nào thì hãy để lại phần bình luận để chúng ta cùng nhau trao đổi thêm nhé. Còn hy vọng là chúc các bạn có nhiều điều kiện, nhiều vàng để chúng ta có thể tham gia vào cái sự kiện này một cách dễ dàng và tham gia vào quá trình phát triển các tài khoản một cách tốt nhất có thể. Ok, chúc các bạn may mắn và có những trải nghiệm tốt ở trong trò chơi game Warpath. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye!